Thưa quý vị, hôm nay là hội chợ của Tết Cộng đồng Người Việt Tự do tại tiểu bang Victoria ở Melbourne Showground. Và trước mặt quý vị thấy hai người đây. Hai người này là gì? Hai người này là thị trưởng người Việt tại Úc. Ở bên trái là bà Cúc Lâm, thị trưởng của thành phố Maribyrnong. Bên tay phải là anh Daniel Nguyễn, thị trưởng của thành phố Yarra. Năm nay, Cộng đồng Việt Nam trong hội chợ Tết đón tiếp hai người thị trưởng của thành phố ở nước Úc. Đó là một điều hạnh diện. Chúc mừng hai vị. Cảm ơn. Lễ thường kỳ khai mạc hội chợ Tết tại Melbourne Showground. Ready for the flag rising ceremony of Australia. Australians, so let us rejoice, for we are young and free, with golden soil and wealth for toil. Our home is good by sea. The national anthem of the Republic of Vietnam. Quốc ca Việt Nam Cộng hòa. Không sơn ơi, màu em ở dưới cờ không sơn ơi, màu làm cho khói bờ hoa thường làn pha vẽ vang nổi sông dưỡng xanh miền Nam rồng rồng hát hồng. A minute of silence. Phút mặc niệm để tưởng nhớ đến công đức của các bậc tiền nhân đã dày công dựng nước và giữ nước. Phút mặc niệm để tưởng nhớ các chiến sĩ của quân đội Việt Nam Cộng hòa và đồng minh đã hy sinh để bảo vệ tự do của người dân Việt Nam. Phút mặc niệm để tưởng nhớ các nhà tranh đấu dân chủ đã hy sinh trong các ngục tù của Cộng sản Việt Nam. Phút mặc niệm để tưởng nhớ các hàng vạn đồng bào đã hy sinh trên đường vượt biên, vượt biển, vượt thoát chế độ cộng sản phi nhân. Đặc biệt ngày hôm nay, chúng ta tưởng niệm hàng vạn nạn nhân của cuộc thảm sát Tết Mậu Tuất cách đây 50 năm đã hy sinh dưới sự thảm sát của Cộng sản Việt Nam khi chúng phá vỡ hiệp ước đình chiến đầu xuân của dân tộc để tấn công toàn lãnh thổ miền Nam Việt Nam. Phút mặc niệm bắt đầu. A minute of silence begins. Welcome to the 2018 Tết Festival Lunar New Year, celebrating the Year of the Dog. Xin chào mừng quý quan khách đến buổi khai mạc hội chợ Tết Mậu Tuất năm 2018. Con tên là Timothy Jin và đây là chị Celia Tran và chúng con sẽ làm MC cho buổi khai mạc ngày hôm nay. Hãy subscribe
thrive in our communities. People like Trung, shout out Trung, who recently became Australia's first Vietnamese Australian candidate for the Greens. Good luck, Hương, and Western Metropolitan. And we have Councillor Gina Nguyen at 21 becoming elected leader at Maribyrnong Council, and Daniel Nguyễn, our mayor for Yarra City Council. Shout out to you. Incredible young leaders from our second generation making their mark. Con xin được dịch lời của chị Celia. Chúng con xin chân thành cảm ơn quý vị đã dành thời gian để tham gia buổi khai mạc cho Hội chợ Tết của Cộng đồng Người Việt Tự do Victoria năm 2018. Chủ đề của Hội chợ Tết năm nay là Making the Mark, và đây là một chủ đề khá là quan trọng cho những thành viên trẻ trong cộng đồng như chị Celia và chính bản thân con. Mục đích của chủ đề này là để vinh danh cũng như động viên các thành viên, nhất là những thành viên trẻ, để làm một điều gì đó cho cộng đồng. Từ nhiều thế hệ trước đã để lại cho thế hệ sau này bước tiếp theo, và vì lẽ ấy chúng ta nên gìn giữ nguồn gốc của chúng ta để phát triển ở một nơi văn minh chẳng hạn như Úc Châu này. We do have a speech from the Premier. Xin chào. It's a great pleasure to be here today I was going to give a short speech. Now I'll give a really short speech. Yeah? Very good. It's a great pleasure for me to be here today with so many of my parliamentary colleagues, both state and federal, of course esteemed representatives from local government as well. All political parties are here today, and I think that is a real testament to the strength and the recognition that's given because of the contribution of the Vietnamese community over so many years. Every member of the Vietnamese community in Melbourne and right across Victoria, indeed across our nation, should be so very proud of the fact that in everything you do, you don't simply celebrate Vietnamese culture and heritage, you work really hard to share with every other Victorian, with every other Australian, Vietnamese culture, history, heritage. That contribution means that our multiculturalism can function properly. And we've got representatives of the VMC here today as well. It's only when individual communities stand up and celebrate and share all that they bring to a modern multicultural Australia that our diversity becomes our richest asset. And no community does more to celebrate and share than the Vietnamese community. And it is my great honour to be here today on this very special occasion as we look to the year ahead, to congratulate Vietnamese community leaders that are here today, to congratulate sponsors and partners to make this TED Festival possible, and just finally to say to you that I'm sure that you are very proud to look and see that young group of people who've just left the stage, having achieved such amazing results in their studies. This is the Vietnamese story in our city and state. The pursuit of excellence, hard work, investment, making the most of opportunities that have been given to Vietnamese families, rewarding this great country with the faith and trust placed in Vietnamese families over those 4-5 decades. It's a history, it's a story of hard work, of faith, of family, of always giving back. And let me assure every Vietnamese Victorian, it is a story of gratitude for all of us as leaders to be privileged to be here to say thank you for all that you have contributed and all that you continue to contribute in our great state. That's a very long way of simply saying thank you so much for all that you do. It just leaves me to say, as it is a cheat sheet, Chúc mừng năm mới. Goodbye, Victoria. Please give Minister Mathew Guy a warm welcome. Thanks, Celia. Timmy, can I acknowledge Viv Nguyen and all of those from the VCA, the volunteers that have put on the 2018 TED Festival. Again, a magnificent performance, an enormous effort here today. Can I acknowledge my parliamentary colleagues, Honourable Robert Clark, the member for Box Hill, the Honourable Bernie Finn, the State Member for Western Metropolitan Region, Mr Tim Watts, the Member for Gellibrand, Mr Adam Banth, the Member for Melbourne, Colleen Hartland, the outgoing Member for the Western Metropolitan Region, Natalie Suleiman, the State Member for St Albans. Can I acknowledge all the councillors who are here today? When I came up, my wife said to me,
can you say Happy New Year in Vietnamese? So I'm going to try. Kính chào ông bà, xin chào, chúc mừng năm mới, kính chào quý vị. I'm glad I didn't say something bad. Ladies and gentlemen, the Vietnamese community has become one of the strongest and proudest and most vocal communities in our multicultural city that is Melbourne. To look out and to see so many people here today and to know the work that has gone in here as part of this proud community is absolutely overwhelming. To be a part, as I was just a year or two ago, of the Welcome March with Bernie Finn, which as Multicultural Affairs Minister, I was proud to work with this community to fund that arch in Footscray to represent 40 years of this community's participation in Australia was an absolute honour. The work that this community has done and continues to do is, as I said, one of the greatest of any communities here in this wonderful multicultural community that is Melbourne and Victoria. Whether it's politics, whether it is the judiciary, whether it's entertainment. And as Andrew got up, I wondered if Anne Doe is the book my 7-year-old son is reading Anne Doe's books. It is such a wide participation that the Vietnamese community have in our country today. And that has not come through accident, that has come through hard work. And as you said before, your parents and grandparents, the stories of those who left Vietnam under very difficult circumstances, who fled communism to come to this country for freedom of religious association, freedom of political thought, freedom of the media, to give their children and grandchildren a better start. To do that is such an incredible thing for anyone to pack up and do. My grandparents left the Soviet Union and did the same thing by fleeing communism, to give their children a better start in a land that is very far away and very different to the Soviet Union, that is Australia. And so many Vietnamese that made those trips, particularly in the 70s and some in the early 80s. Their stories are stories that are founding the modern Australia, a multicultural Australia, an Australia that is outward looking and international. And at the heart of that, Melbourne, Australia's most multicultural city. Ladies and gentlemen, can I congratulate you? Can I congratulate the Vietnamese community on the work you have done, not just for yourselves as a community, but as Australians who participate in our wonderful multicultural community, in our nation that is the most successful multicultural nation in the world, for the work that this community does, for their part of it. Thank you. Thank you for sharing those stories and for keeping your history as Australians alive. Chúc mừng năm mới. Have a lovely afternoon. Thank you, Minister Guy. Thank you. We now welcome Mr. Adam Band, Federal Member for Melbourne. Thank you, everyone. As the local Member of Parliament here, I want to acknowledge the traditional owners and pay respects to the Wurundjeri and their elders, past and present. You've got a lot of speeches coming up, so I'm going to keep mine very brief. I want to say three things. Firstly, Chúc mừng năm mới. Happy New Year, and as someone who spent a little bit of time in Vietnam, including over the Tet Festival, I want to thank you for sharing this very special time with us and putting on such an amazing event. Second thing I want to say is come earn. Thank you, come earn, for making your mark, as has been said. I go back to Canberra tomorrow to begin the political year, and when I'm back in Canberra, we often hear a lot of negative things being said about multiculturalism, and we hear things being said about boat people, and we hear things being said about Australia. Can I just say to you, the Vietnamese community in Melbourne, in my electorate of Richmond, but all across Victoria and Australia, has helped put us on a map. You have helped make Melbourne the great city that it is today, and you have helped vindicate what I think was the right decision by Malcolm Fraser many, many years ago to say that we are a welcoming country, and everything that you do makes me so proud to be your Member of Parliament. And when I hear people saying they want to attack multiculturalism, I tell them about Richmond, and I tell them about Melbourne, and I tell them about Vietnamese community, because I think if the rest of Australia was more like Melbourne, it would be a better place. So thank you very much, and come earn. Lastly,
I want to acknowledge the Premier and the Leader of the Opposition and my federal colleagues who are here and the state colleagues who are here and Viv Nguyen and all the members of the Vietnamese community, but it is my great honour now to finish my speech and hand over to the Greens' newest Member of Parliament for the Western Metropolitan Region, Hung Trung. Thank you, Adam. Kính chào quý vị. Việt Hương rất hân hạnh có đôi lời với quý vị hôm nay. Giống như ông Adam mới nói, hội chợ Tết của mình, của cộng đồng người Việt là lễ lớn nhất trong các cộng đồng sắc tộc. Việt Hương rất cảm động đại diện cho đảng xanh và cũng một hình ảnh đại diện cho giới trẻ người Úc gốc Việt. Với hai nguồn gốc của Hương, Úc và Việt, Việt Hương muốn làm cho xã hội đa văn hóa của mình càng ngày càng phát triển trong một môi trường lành mạnh với những công dân thành công. Việt Hương xin chúc mọi người một năm an khang thịnh vượng. Kính chào quý vị. Thank you so much, Hương and Adam Beck. Năm mới là một tấm gương điển hình đánh dấu cộng đồng người Việt. Chúng ta đã làm việc chặt chẽ với nhau, cùng chia sẻ niềm hãnh diện về văn hóa và lịch sử của chúng ta. Ngày hội chợ hôm nay khuyến khích cộng đồng người Việt trên toàn tiểu bang Victoria đến tham dự và cùng nhau chia sẻ ngày hội chợ. Tôi xin cảm ơn cộng đồng người Việt tự do Victoria đã tổ chức ngày hội chợ này. And along with my fellow councillors, Kim Tien Shrung, Councillor Virginia Tarkos, and Councillor John Hedich, join you in welcoming the Year of the Dog. For many of us, the new year signifies a new start. We can reflect on all that has happened in the previous year and look forward with anticipation to the year ahead. Chủ đề của lễ hội năm nay là Making a Mark, có thể tạm dịch đánh dấu bản sắc, mang một ý nghĩa đặc biệt cho giới trẻ. Những người Úc gốc Việt thuộc thế hệ thứ hai, thứ ba, ngày nay đang tạo một dấu ấn lớn trong vai trò lãnh đạo cộng đồng. Họ đang mang di sản của ông bà và cha mẹ để giữ gìn lịch sử và truyền thống Việt Nam. Họ đã làm việc này và tạo ra một dấu ấn độc đáo cùng với những đóng góp tuyệt vời cho nước Úc của cộng đồng Việt Nam, mở đường cho thế hệ tương lai cùng góp phần. Hội đồng thành phố Rimbank đánh giá cao mối quan hệ chặt chẽ và những việc làm hiệu quả của chúng tôi cùng với cộng đồng người Việt tự do của Victoria tại nước Úc. Chúng tôi rất hân hạnh khi đã bảo trợ cho chương trình hội chợ Tết năm nay. Đây là một công việc quan trọng thông qua chương trình tài trợ tài chánh cho các cộng đồng của chúng tôi. Cộng đồng Việt Nam là một cộng đồng năng động và ngày càng phát triển lớn mạnh. Chúng tôi tự hào là một thành phố đa văn hóa với sự đa dạng nhiều bản sắc cùng nhiều sắc dân thuộc nhiều quốc gia khác nhau đã tạo nên một thành phố Rimbank. Đó là một điều tuyệt vời và chúng ta sẽ cùng nhau làm cho nó tốt đẹp hơn trong tương lai. Deeply and meaningfully connected to culture and equally dedicated to sharing traditions with us all. And the reciprocity of that relationship is such an important and profound one. Thank you for being here with us today to celebrate the VC achievements of the Vietnamese class of 2017. VC is no doubt an extremely challenging period with expectations, uncertainty, and above all, personal pressures weighing on our minds at every moment. Standing here among so many talented and hardworking Vietnamese students who have well and truly made their mark is a real privilege. On behalf of all the students here, I'd like to say thank you, and thank you to the Vietnamese Association community for making this day possible. Từ phương xa nhìn về quê